giữa trái tim của vùng Savannah rộng lớn, nơi sự sống và cái chết chỉ cách nhau trong gang tấc, những kẻ săn mồi đáng sợ nhất đang thống trị. Phim tài liệu về những kẻ săn mồi nguy hiểm nhất châu Phi hoang dã sẽ đưa bạn bước vào thế giới đầy khốc liệt của những bậc thầy săn mồi như sư tử, báo Yepa, cá sấu và linh cẩu. Đây không chỉ là cuộc chiến vì miếng ăn, mà còn là bản năng sinh tồn, là sức mạnh và chiến thuật được rèn giũa qua hàng ngàn năm tiến hóa. Chào mừng đến với những kẻ săn mồi nguy hiểm ở châu Phi hoang dã. Trên rìa một ngọn đồi gần đó, một đàn sử tử đã chờ đợi trong bóng râm từ lúc bình minh. Chúng không vội vàng, chúng chờ thời điểm thích hợp. Tiếng động báo động cho những con khác. Bầy linh dương hoảng loạn tản ra về phía bắc. Linh dương mẹ bao quanh con non, bảo vệ chúng và đẩy chúng về trung tâm của đàn. Đó là cách duy nhất để cứu những con yếu đuối nhất. Bầy sư tử bao quanh con mồi và bắt đầu đánh chén. Không có chiến đấu, không có vội vã. Chúng biết chúng đã chiến thắng, nhưng sự yên bình không kéo dài được lâu. Thảo nguyên Kenya không cho phép bất kỳ sinh vật sống nào lơ là cảnh giác, ngay cả bầy khỉ đầu chó, vốn nổi tiếng với trí thông minh và tính tổ chức. Mặc dù rất xảo quyệt và có khả năng phối hợp phòng thủ, chúng luôn bị ám ảnh bởi hình bóng đáng sợ của kẻ săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn, sư tử. Sư tử là một trong những loài ăn thịt có tổ chức xã hội nhất trong số họ mèo lớn. Chúng sống theo bầy đàn, thường từ 5 đến 15 cá thể, bao gồm một số con đực đầu đàn, những con cái có quan hệ họ hàng và cả đàn con. Mặc dù được gọi là vua sư tử, nhưng hầu hết việc săn mồi trong bầy đều do sư tử báo đảm nhiệm. Chúng có thể đạt tốc độ lên đến 80 km/h trong khoảng cách ngắn nhờ đôi chân khỏe mạnh và thân hình lực lưỡng.
Tuy nhiên, chúng không thể duy trì tốc độ này lâu. Vì vậy, chúng phải tận dụng yếu tố bất ngờ trên địa hình và sự hợp tác của đàn. Chế độ ăn của sư tử rất đa dạng, từ ngựa vằn, linh dương đến trâu rừng. Nhưng đôi khi nếu khỉ mắc lỗi hoặc bị cô lập, chính chúng cũng trở thành con mồi. Điều đặc biệt về thế giới sư tử không chỉ nằm ở khả năng săn mồi, mà còn ở cách chúng bảo vệ lãnh thổ. Những con đực thống trị thường tuần tra ranh giới, đánh dấu hang ổ và âm thanh của chúng. Nếu có kẻ lạ xâm nhập lãnh thổ, đặc biệt là một con sư tử đực khác, một cuộc chiến đến chết sẽ xảy ra không chỉ để bảo vệ đàn mà còn để bảo vệ quyền duy trì loài. Buổi chiều, ánh nắng xuyên qua đồng cỏ. Con báo rời khỏi bụi rậm và trở về thảo nguyên rộng mở, nơi một đàn linh dương đang gặm cỏ dưới những cây keo thấp. Chúng là một mục tiêu hoàn hảo, nhỏ bé và rất cảnh giác. Nhưng chúng thường di chuyển theo nhóm, và nếu chúng tách ra, một trong số chúng sẽ trở thành mục tiêu dễ dàng. Con báo cúi thấp người, bò chậm rãi qua đám cỏ cao, lợi dụng gió để che giấu mùi hương. Thai cụp xuống, đuôi sát đất. Mỗi bước đi đều được tính toán chính xác. Không có tiếng gầm rú, không có đang chạy tán loạn. Con báo chỉ đơn giản là tóm lấy con mồi và biến mất. Nó kéo sát con linh dương Impala đến một cái cây nghiêng và đặt nó giữa hai cành cây cao, cách xa những kẻ săn mồi. Ở đó, trong ánh hoàng hôn, nó bắt đầu bữa ăn trong im lặng, không hào nhoáng, không chia sẻ, nhưng đủ để sống sót cho đến ngày hôm sau. Khi âm thanh lớn dần, thảo nguyên trở nên nóng bỏng và những dòng sông trở thành nơi trú ẩn cho sự sống. Trên đồng cỏ Sabi rộng lớn, nơi sự sống còn ngàn cân treo sợi tóc, một khoảnh khắc thiêng liêng hiện ra. Một chú linh dương sơ sinh nằm trên mặt đất, vẫn còn ướt sũng từ lúc mới sinh, run rẩy trước không khí mát mẻ buổi sáng. Đôi chân yếu ớt của nó run rẩy, cố gắng nâng cơ thể nhỏ bé của mình lên khỏi mặt đất.
Linh Dương mẹ đứng canh gác, cơ thể căng cứng, mắt dò xét mọi dấu hiệu nguy hiểm. Cách đó không xa, một đàn linh cẩu đang rình rập, ánh mắt chúng sáng lên đầy đói khát và quyết tâm. Những đôi mắt sắc bén quét qua đồng cỏ, tìm kiếm cỏ dại, cơ hội hoàn hảo để tấn công. Ánh mắt chúng dán chặt vào Linh Dương mẹ và đứa con sơ sinh mỏng manh của nó. Bản năng bừng lên sức sống. Với thân hình cúi thấp, chúng bắt đầu bò về phía trước, im lặng như bóng tối và cỏ vàng. Mỗi bước chân lại rút ngắn khoảng cách giữa kẻ săn mồi và con mồi, thắt chặt sợi dây nguy hiểm. Tai của Linh Dương mẹ giật giật. Nó cảm nhận được mối đe dọa trước khi nhìn thấy nó. Cơ bắp của nó cuộn lại, sẵn sàng cho quyết định chiến đấu hay bỏ chạy của cuộc đời. Con bê loạng choạng đứng dậy, ngây thơ không hề hay biết cơn bão đang đến gần. Không chút do dự, mẹ nó thúc con mình tiến về phía trước, trong nỗ lực tuyệt vọng tìm kiếm sự an toàn. Và cái chết gầm rú trên khắp đồng bằng và nhịp điệu dồn dập. Con linh cẩu lên, nắm bắt khoảnh khắc. Linh cẩu mẹ lại quay lại, gọi con đến bên mình. Cả hai cùng nhau lao về phía biển cỏ xanh rì bất tận. Mỗi hơi thở đều được trân trọng, và mỗi nhịp tim đều là minh chứng cho sự sống còn. Đồng cỏ thảo nguyên trở lại bình thường. Những con báo Kepa xuất hiện từ đám cỏ cao. Chuyển động của chúng chậm rãi, thận trọng và duyên dáng. Cơ thể bóng mượt của chúng vươn ra với vẻ thanh lịch của loài mèo. Những cơ bắp cuồn cuộn dưới lớp lông được tạo ra để di chuyển nhanh và im lặng. Từng con một, chúng tiến đến hố nước, đầu cúi thấp, bàn chân hầu như không phát ra tiếng động trên mặt đất bụi bặm. Mỗi bước chân đều mang theo sự thận trọng. Đồng cỏ thảo nguyên giờ đây yên bình, nhưng nguy hiểm luôn ẩn núp trong sự tĩnh lặng. Bầy đàn tụm lại gần nhau, thân hình chúng cọ vào nhau khi chúng quỳ xuống uống nước mát lạnh buổi sáng sớm. Một làn gió nhẹ làm xù lông chúng, và tiếng xào xạc từ xa trong cỏ làm cứng mọi cơ bắp cùng một lúc. Lưỡi của chúng lướt nhẹ trên mặt nước một cách thanh lịch, nhưng đôi mắt vàng của chúng vẫn sắc bén quan sát mọi bóng tối xung quanh. Lúc này, những con báo Kepa đang đói cồn cào. Thân hình gầy gò của chúng run rẩy dưới sức nặng của mỗi bước chân căng thẳng. Qua màn mưa đang chuyển động, báo mẹ phát hiện ra một đàn linh dương đang gặm cỏ mà không hề nghi ngờ. Nó hạ thấp người xuống tấm chắn gió, từng cơ bắp co lại chặt hơn khi mắt nó nheo lại tập trung. Đột nhiên, nó lao về phía trước như tia chớp, cơ bắp bùng nổ với tốc độ, làm mờ hình dáng của nó trong mưa. Những con linh dương đồng loạt lao đi, móng guốc dậm mạnh xuống đất ướt, rồi chạy tán loạn vào bãi cỏ với sự nhanh nhẹn đến kinh ngạc. Chỉ trong vài giây, khoảng cách đã vượt quá tầm với. Móng vuốt của nó chỉ cắt qua mưa và không khí trống rỗng. Bầy báo con thận trọng tiến lại gần, mắt mở to vì hoang mang.
hy vọng của chúng tan biến theo từng giọt mưa rơi. Chúng cùng nhau quay lại, chân lê trên bùn trơn trượt về phía nơi trú ẩn bằng đá thô sơ phía sau rặng núi. Chiều hôm đó, những đám mây giông đã tan biến, để lại không khí trong lành với mùi mưa. Những tia nắng yếu ớt xuyên qua những ngọn cây ẩm ướt, lấp lánh vô số giọt nước bám trên từng chiếc lá. Bên dưới tán cây rộng lớn, gia đình báo Shepa co cụm lại. Bộ lông đống của chúng vẫn còn ướt từ cơn bão trước đó. Bầy báo còn nghỉ ngơi với đôi mắt nhắm hờ. Hai bên sừng nhấp nhô theo nhịp điệu chậm rãi, đều đặn. Cuộc săn mồi thất bại buổi sáng vẫn còn vương vấn trong tâm trí chúng. Bụng chúng réo lên khe khẽ vì cơn đau trống rỗng. Mắt báo mẹ từ từ mở ra, vẻ mơ màng của sự nghỉ ngơi được thay thế bằng sự tập trung sắc bén, quyết tâm. Xa xa phía trước, những con linh dương từ sáng sớm lại gặm cỏ, tản ra rải rác trên cánh đồng lấp lánh. Nó hạ thấp người cho đến khi bụng chạm vào đất ẩm, cơ bắp cuộn lại như dây cung căng. Trong chớp mắt, nó lao về phía trước, chân đạp đồng bộ, bùn và nước bắn tung tóe phía sau. Con linh dương hoảng hốt bỏ chạy, nhưng một con trượt chân trên mặt đất ướt, mất đà quý giá. Một cú cắn nhanh gọn vào cổ họng đã kết thúc cuộc vật lộn dưới ánh chiều tà đang dần tắt. Mẹ nó ngồi gần đó nhìn chúng ăn, cơn đói của nó dịu đi bởi sự nhẹ nhõm và tự hào. Bữa ăn nhỏ trước đó chỉ đủ cho lũ con no nề, khiến bụng báo mẹ đau nhói vì trống rỗng. Cơn đói cồn cào khắp cơ thể, một lời nhắc nhở không ngừng rằng sống sót đồng nghĩa với việc mạo hiểm tất cả mọi thứ một lần nữa. Một tiếng gọi nhẹ nhàng triệu hồi những người bạn đồng hành nhanh nhẹn nhất, đáng tin cậy nhất của cô từ trong nhóm đang tản mát. Chúng lên đường về phía đồng cỏ gần môi trường sống của thú hoang dã, nơi những con mồi lớn hơn thường lang thang. Không khí nồng nặc mùi bụi, cỏ và mùi xạ hương thoang thoảng của động vật ăn cỏ. Đi chuyển thấp xuống, chúng hòa mình vào đám cỏ cao, biến mất như những cái bóng giữa, xé toạc cỏ khi cơn hoảng loạn lan rộng. Con báo mẹ bật nhảy, đáp xuống cao, hàm khóa chặt quanh chiếc cổ dày và vạm vỡ. Thở hổn hển, mắt dán chặt vào chiến lợi phẩm đã rơi xuống, răng cắm ngập vào thịt ấm với sự cấp bách không kiềm chế. Trên những đồng bằng rộng lớn, khô cằn của Savannah châu Phi, nơi ánh nắng mặt trời sưởi ấm, từng ngọn cỏ và sự sống luôn đối mặt với cái chết. Một sinh vật cao lớn bước đi thanh thoát, nhưng ẩn chứa một ánh mắt giết chóc. Chim Sagittarius serpentarius. Diều thư ký là một loài chim săn mồi đặc biệt với dáng vẻ của một quý tộc châu Âu thế kỷ 17 và khả năng tấn công như một võ sĩ quyền Anh. Cao tới 1-2 mét, chúng có đôi chân dài và khỏe đến mức có thể giết chết một con rắn chỉ bằng một cú đánh. Bộ lông xám nhạt, đầu nhỏ và màu đen thẳng đứng, mềm mại sau cổ gợi nhớ đến những thư ký hành chính thời xưa, do đó mới có tên là diều thư ký.
mặc dù có sải cánh gần 2 mét. Diều Thư Ký hiếm khi bay. Chúng dành phần lớn thời gian trên mặt đất, lang thang tìm kiếm con mồi dưới cái nắng thiêu đốt. Với đôi chân dài, khỏe và dáng đi nhanh nhẹn, nhẹ nhàng, chim thư ký có thể bao phủ một vùng lãnh thổ rộng lớn mà không tốn nhiều năng lượng, một chiến lược thông minh để thích nghi với khí hậu khắc nghiệt của thảo nguyên. Không giống như hầu hết các loài chim khác, sợ rắn, chim thư ký coi rắn là một trong những nguồn thức ăn ưa thích của mình. Chúng không quan tâm rắn có độc hay không, lớn hay nhỏ. Chim thư ký sinh ra để đối đầu với rắn và đã tiến hóa để làm điều đó cực kỳ hiệu quả. Chim thư ký không phải là loài săn mồi to lớn hay hung dữ nhất, nhưng nhờ sự chính xác, trí thông minh và khả năng chiến đấu, chúng đã trở thành nỗi kinh hoàng đối với loài rắn. Trong một thế giới mà rắn gieo rắc nỗi sợ hãi, chim thư ký là biểu tượng của lòng dũng cảm và sức mạnh, những kỵ sĩ thực thụ của thảo nguyên châu Phi. Mùi nước, bùn và thú săn mồi ẩn núp dưới làn nước đục ngầu. Trên bờ, lên dương đầu bò bầy tụ tập, hàng ngàn người chen vai sát cánh. Một số liều lĩnh nhúng chân xuống nước rồi lại rút lui. Chúng vẫn không dám. Tiếng kêu bè bè của những con bè bị cắt ngang, vội vã. Không khí trở nên nặng nề, căng thẳng như một sợi dây sắp đứt. Đột nhiên, một con lên dương đầu bò lao mình xuống nước. Không chút do dự, không ngoảnh lại, đó là tín hiệu. Ngay lập tức, lên dương bòi lao vào như thể một dòng suối vừa được bật ra. Hàng trăm con lao xuống dốc, dẫm đá lên nhau, lao mình vào dòng sông đang chảy xiết. Sự hỗn loạn xảy ra, dòng nước cuộn trào. Tiếng la hét, tiếng nước bắn tung tóe và tiếng ầm ầm của hàng trăm lên dương đầu bò âm thanh trong không trung. Trong làn nước đục ngầu, những bóng đèn bắt đầu di chuyển. Cá sấu sông nào, loài săn mồi lâu đời nhất ở vùng đất này, đã chờ đợi, bất động hàng ngày trời. Với lớp da vảy như áo giáp, cơ thể dài tới 16 feet, khoảng 4-8 mét, và một trong những cú đớp mạnh nhất trong thế giới động vật, chúng không cần phải vội vã. Chúng không đuổi theo, chúng chờ đợi và tấn công vào thời điểm hoàn hảo.
nước lại lặng sóng, chỉ còn lại một xoáy nước lặng lẽ. Những con khác tiếp tục bơi. Tất cả các loài động vật băng qua sông đều biết rõ rằng nếu bạn do dự, nếu chúng trì hoãn, cái giá phải trả là mạng sống của chúng. Khi mặt trời bắt đầu dịu bớt cường độ sau một ngày nắng nóng, những lên dương đầu bò bước sang bờ bên kia. Bàn chân của chúng lấm lem bùn đất, bộ lông ướt đẫm, đôi mắt vẫn còn sợ hãi, nhưng chúng đã qua sông. Bầy đàn tụ tập trên sườn đồi thoai thoải, nơi cỏ vừa mới nảy mầm sau những cơn mưa đầu mùa. Đây là Masai Mara, vùng đất màu mỡ ở miền nam Kenya, điểm đến tạm thời của chúng trong những tháng tới. Không còn dòng sông chết chóc, không còn cuộc rượt đuổi. Lúc này, những con trưởng thành cúi đầu, háo hức ăn cỏ để bổ sung năng lượng đã mất. Những con bê nhảy quanh mẹ với những bàn chân run rẩy, nhưng bắt đầu thực hành những phản xạ thiết yếu mà chúng cần mỗi ngày. Trên bầu trời bao la, trên những ngọn núi hùng vĩ, ngay cả những cơn gió mạnh cũng không thể lay chuyển tiếng vỗ cánh đều đặn của một sinh vật thống trị bầu trời. Đây là đại bàng, một loài chim săn mồi, được coi là biểu tượng tối cao của sức mạnh và tự do. Nhưng bên cạnh vẻ ngoài oai nghiêm và cái nhìn xuyên thấu, đại bàng còn là kẻ thù thầm lặng của loài rắn sống trên trái đất. Trong số những loài đáng chú ý nhất, đại bàng đầu hói Aquila Liocypalus, biểu tượng quốc gia của Hoa Kỳ, và đại bàng vàng Aquila chisaetos, loài chim săn mồi lớn nhất ở Bắc bán cầu, là những ví dụ điển hình về khả năng săn mồi và khả năng thích nghi hoàn hảo với các địa hình đa dạng, từ núi và đồng bằng đến đồng cỏ khô cằn. Đại bàng có sải cánh từ 2 đến 3 mét, móng vuốt sắc như máy chém và thị lực tốt hơn con người từ 4 đến 8 lần. Điều này cho phép chúng phát hiện những con mồi nhỏ như rắn hoặc chuột từ cách xa hàng dặm. Không giống như các loài chim săn mồi khác săn rắn, bằng kỹ thuật tiếp cận trên mặt đất, đại bàng sử dụng chiến lược tấn công nhanh chóng và chính xác từ trên không. Chúng bay vòng tròn để quan sát rồi xà xuống với tốc độ cao, sử dụng móng vuốt khỏe mạnh để kiểm soát con mồi chỉ trong tích tắc. Ngoài việc nhanh nhẹn và mạnh mẽ, đại bàng còn cực kỳ chính xác. Khi tấn công, chúng thường nhắm vào những điểm yếu như cổ hoặc thân. Điều này giúp giảm thiểu rủi ro khi đối mặt với con mồi nguy hiểm như rắn độc. Đặc biệt với những con rắn dài, chúng có thể dùng mỏ cắt chúng trước khi ăn, hoặc thậm chí mang chúng về tổ để nuôi con non.
Nhờ khả năng thống trị không gian, sức mạnh của móng vuốt và chiến lược tìm đường hoàn hảo, đại bàng luôn là nỗi kinh hoàng của loài rắn, dù trên thảo nguyên Bắc Mỹ hay trên núi châu Á và châu Âu. Trong thế giới tự nhiên, nơi sức mạnh thường được xác định bằng nọc độc hoặc tốc độ, đại bàng đại diện cho một loại với sức mạnh đặc biệt, sự điềm tĩnh, chính xác và khả năng thống trị từ trên cao. Ở các thảo nguyên, rừng thưa và thảo nguyên khô cằn của Bắc Mỹ, diều hâu đuôi đỏ beo Jamaicensis là một loài chim săn mồi quen thuộc và đáng sợ. Với sải cánh khoảng 1-2 mét, thân hình nhanh nhẹn, chiếc đuôi đỏ đặc trưng và đôi mắt cực kỳ tinh tường, chúng là bậc thầy săn mồi trên không. Thay vì đuổi theo con mồi, diều hâu đuôi đỏ thích ở yên trên cao và quan sát con mồi từ bên dưới. Khi phát hiện ra một con rắn trong bãi cỏ, chúng lao xuống và tóm lấy nó bằng móng vuốt trước khi nó kịp phản ứng. Mặc dù nhỏ hơn đại bàng, diều hâu đuôi đỏ có lợi thế là nhanh nhẹn và có khả năng tấn công bất ngờ. Với chiến thuật tìm đường chính xác, phản xạ nhanh và sức mạnh, chúng đã trở thành cơn ác mộng thầm lặng của nhiều loài rắn trong hệ sinh thái Bắc Mỹ. Rắn hổ là loài rắn độc dài nhất thế giới, dài tới 5 mét. Với dáng vẻ oai vệ và cái đầu ngẩng cao đầy vẻ đe dọa, rắn hổ mang chúa được coi là nữ hoàng của loài rắn. Không chỉ vì ngoại hình mà còn vì chế độ ăn uống của nó nuôi và ăn thịt những loài rắn khác. Ngày nay, kẻ săn mồi không tìm kiếm loài gặm nhấm, ếch nhái hay gà con. Nó đang lần theo dấu vết của một con rắn khác, một con rắn hổ mang chúa nhỏ hơn, thậm chí có thể cùng loài. Nhờ khứu giác đặc biệt được lưỡi của nó sử dụng để phát hiện các phân tử mùi và phân tích chúng bằng cơ quan Jacobson, rắn hổ mang chúa có thể dễ dàng theo dõi con mồi. Không có âm thanh nào, chỉ có tiếng rình rập của con rắn thống trị. Khi phát hiện ra con mồi, nó không lao vào ngay lập tức. Nó chờ đợi, nó siết chặt như một sợi dây thừng và lao đi như một tia chớp, cắn ngay sau đầu con rắn nhỏ. Chỉ trong vài phút, nọc độc thần kinh mạnh mẽ bắt đầu phát huy tác dụng, làm tê liệt hệ thần kinh và hô hấp của nạn nhân. Con mồi quằn quại nhưng vô dụng. Khi nó hoàn toàn bất động, con rắn hổ bắt đầu nuốt chửng con rắn từng chút một, như thể nó đang hấp thụ sức mạnh của đối thủ. Không phải ngẫu nhiên mà nó được gọi là vua. Trong thế giới sát thủ máu lạnh, rắn hổ đứng đầu chuỗi thức ăn, không phải vì kích thước của nó, mà bởi vì nó dám ăn thịt đồng loại. Giữa cái nóng oi ả của đầu mùa mưa,
khi độ ẩm tăng cao và mặt đất trở nên mềm hơn, một sự thay đổi âm thầm lan tỏa khắp khu rừng. Đó là thời điểm mùa giao phối của sắn hổ mang chúa bắt đầu. Trong một bụi cây rậm rạp, một con rắn cái trưởng thành đang quằn quại trong yên lặng. Xung quanh họ, hai con rắn hổ mang đực vừa phát hiện ra sự hiện diện của họ. Mặc dù cùng loài, nhưng giờ đây chúng không còn là bạn đồng hành nữa, mà là đối thủ. Chúng không cắn nhau, không phun nọc độc. Cuộc chiến bắt đầu bằng một nghi lễ cổ xưa, trong đó chúng tranh giành quyền lực bằng vũ lực. Hai con rắn ngẩng đầu lên khỏi mặt đất, thân mình dựng đứng gần 1 mét và đối mặt với nhau theo tư thế thẳng đứng. Chúng siết chặt lấy nhau, quấn quanh nhau như hai sợi dây đang sống. Mỗi con cố gắng hạ gục con kia trong một cuộc đấu tranh im lặng, căng như dây đàn violin. Chúng chiến đấu trong vài phút, cơ bắp của chúng căng cứng, cơ thể chúng quằn quại không ngừng. Một con cố gắng đẩy con kia xuống đất để thể hiện sự thống trị rõ ràng. Con chiến thắng giành được quyền tiếp cận con cái, con thua cuộc bị buộc phải rút lui. Cuối cùng, một con gục xuống, thoát ra và từ từ bò trở lại bụi rậm mà không hề hấn gì, nhưng nó đã thua cuộc. Con rắn vẫn giữ được vị trí thống trị, cúi đầu chào đàn con và nhẹ nhàng tiến lại gần với điệu múa rắn yên lặng. Không một tiếng động, không một giọt máu nào đổ ra, nhưng cuộc chiến đó đã quyết định sự sống còn của loài. Sau màn giao phối căng thẳng, khi khu rừng trở nên yên tĩnh sau những cơn mưa đầu mùa, rắn hổ mang rút lui đến một nơi yên tĩnh hơn, dưới một gốc cây đổ, nơi lá rụng phủ kín mặt đất và đất mềm mại được che chắn khỏi gió. Ở đó, nó sẽ là một điều rất khác thường trong thế giới loài rắn, xây tổ. Không giống như hầu hết các loài rắn khác, đẻ trứng rồi bỏ đi, rắn hổ mang xây tổ và chăm sóc trứng trong nhiều tuần, một biểu hiện bản năng làm mẹ hiếm thấy ở các loài bò sát. Với thân hình dài và khỏe mạnh, nó cuộn tròn và chất đống lá khô cùng rác thải rừng thành một gò đất nhỏ. Nó gom từng ngọn cỏ và từng mẩu rễ cây lại với nhau thành một mái vòm, một cái tổ đơn giản nhưng chắc chắn. Sau vài ngày chuẩn bị, nó bắt đầu đẻ trứng. Mỗi lứa gồm 20 đến 40 quả trứng hình bầu dục, màu trắng nhạt, được nó cẩn thận đặt vào hốc ở giữa tổ. Sau khi đẻ trứng, con cái không rời đi. Nó nằm trên tổ, quan sát mọi chuyển động xung quanh,
từ kiến, chuột đến những con rắn khác. Tất cả đều là mối đe dọa đối với trứng. Rắn hổ trở nên đặc biệt hung dữ vào thời điểm này. Nó sẵn sàng tấn công bất kỳ sinh vật nào đến gần. Nó không hề kiềm chế nọc độc, nó không hề rút lui. Trong gần 3 tháng, nó hầu như không di chuyển khỏi tổ, không ăn không uống. Mỗi ngày trôi qua là một ngày nó dành toàn bộ năng lượng để bảo vệ sự sống còn chưa thành hình dưới lớp lá mục. Một người mẹ thầm lặng dùng chính cơ thể mình để bảo vệ thế hệ tương lai. Trong một thế giới tàn khốc, đây là một hành động vô cùng ý nghĩa. Phía trên lớp lá mục dày đặc của rừng mưa nhiệt đới Trung Phi, gần như không thể cảm nhận được bất kỳ chuyển động nào. Tiếng chim hót hay tiếng côn trùng vo ve đều không thể nghe thấy. Mọi thứ dường như ngừng thở. Giữa nền rừng âm u ẩn hiện một sinh vật hoàn hảo, rắn lục Gabun, loài rắn lớn nhất châu Phi và là bậc thầy ngụy trang. Cơ thể nó được bao phủ bởi một lớp lá mục và nó hoàn toàn bất động. Mắt nó hầu như không chớp, phổi nó giãn ra rồi co lại chậm rãi, không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Nó có thể duy trì như thế này hàng giờ, thậm chí hàng ngày, chờ đợi thời cơ. Từ xa, một đàn gà tiến lại gần, kêu quàng quát, mổ vào những chiếc lá rụng để tìm hạt giống. Chúng không biết mình đã đi vào trung tâm của vùng chết. Con rắn không hề nhúc nhích. Chỉ khi con mồi ở đúng độ cao, một cú đớp cực kỳ nhanh, gần như không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Những chiếc răng nanh dài nhất trong thế giới loài rắn, dài tới 5 cm, cắm thẳng vào cơ thể con gà, tiêm vào nó một liều nọc độc cực mạnh. Con gà quằn quại vài giây rồi gục xuống. Con rắn lục Gabun với bản năng điềm tĩnh và lạnh lùng, từ từ mở phần dưới hàm, xòe rộng nhờ cấu trúc linh hoạt của các khớp, và bắt đầu nuốt chửng con mồi, gần bằng kích thước cơ thể của nó. Giữa vòng quay khắc nghiệt của tự nhiên, chỉ có những kẻ mạnh nhất, nhanh nhất và thông minh nhất mới có thể tồn tại. Cuộc chiến sinh tồn của những kẻ săn mồi nơi châu Phi hoang dã không chỉ cho thấy sự tàn khốc của tự nhiên, mà còn phơi bày vẻ đẹp mạnh mẽ, nguyên sơ của thế giới động vật. Mỗi cú vồ mồi, mỗi bước rình rập đều là một phần của quy luật sinh tồn muôn đời.